Trước khi khủng long xuất hiện, trái đất trông như thế nào? Hàng trăm triệu năm trước, trái đất rất khác so với bây giờ. Tất cả các mảng lục địa hợp nhất thành một khối duy nhất. Khi đó, trái đất tràn đầy những sinh vật vừa xinh đẹp, vừa đáng sợ. Khi bạn nghĩ đến trái đất thời tiền sử, có lẽ bạn sẽ nghĩ ngay đến những sinh vật khổng lồ như khủng long. Chúng có kích thước vô cùng to lớn và đã thống trị trái đất suốt 170 triệu năm. Nhưng bạn có bao giờ nghĩ rằng trước khi khủng long thống trị trái đất, đã từng có nhiều sinh vật khổng lồ khác làm chủ hành tinh này? Chúng ta hãy quay về kỷ Permi, một thời kỳ cách đây khoảng 300 triệu năm. Khi đó, trái đất chỉ có một siêu lục địa duy nhất gọi là Pangaea, siêu lục địa. Toàn bộ lục địa này được bao quanh bởi đại dương. Kỷ Permi bắt đầu vào cuối thời kỳ băng hà. Nếu bạn du hành ngược thời gian 300 triệu năm và hạ cánh xuống trung tâm của Pangaea, bạn sẽ thấy các mảng lục địa nhỏ vừa mới va chạm với nhau để hình thành nên siêu lục địa này. Nó chiếm khoảng 30% bề mặt trái đất. Lượng oxy ở đây thấp hơn so với ngày nay, nhưng bạn vẫn có thể hít thở được. À đúng rồi, nhớ mang theo áo phao lông nếu bạn quay về quá khứ nhé, vì thời tiết ở đó có thể rất lạnh. Nhiệt độ trung bình không quá 4 độ C. Tuy nhiên kiểu khí hậu này không kéo dài quá lâu. Vào đầu kỷ Permi, thời kỳ băng hà đã kết thúc, khí hậu bắt đầu ấm dần lên. Các loài thực vật ngày càng đa dạng hơn và các loài động vật cũng bắt đầu tiến hóa nhanh chóng. Đây là một thế giới của núi lửa. Những vụ phun trào dữ dội đã thay đổi khí hậu, tạo hình lại địa hình và mở đường cho sự tiến hóa. Khi những khu rừng đầm lầy khổng lồ bắt đầu khô cạn, các loài thực vật buộc phải thích nghi với môi trường mới. Vì thế, cách đây khoảng 290 triệu năm, trái đất đã chứng kiến sự xuất hiện của những loài thực vật hạt trần đầu tiên. Chúng mang theo hạt giống trên nón của mình và phát tán khắp nơi, lan rộng khắp siêu lục địa như một đám cháy rừng. Trong những khu rừng đầu kỷ Permi, ẩn giấu những điều trông rất quen thuộc. Bạn có thể thấy ve sầu và bọ cánh cứng bò trên các loài thực vật, và cả những sinh vật dễ thương nhất, gián. Nhưng mà những con gián thời đó khác hoàn toàn với loài chúng ta thấy ngày nay. Chúng to gần bằng những con chim nhỏ. Tuy thân hình khổng lồ là vậy, nhưng gián vẫn chưa bao giờ thống trị trái đất thời tiền sử. Cũng may, tin đó khá là dễ chịu đấy nhỉ. Sau đó, tổ tiên của loài thú, Dimetrodon xuất hiện. Một sinh vật vừa cuốn hút vừa đáng sợ, trở thành kẻ săn mồi đứng đầu chuỗi thức ăn. Loài bò sát cổ đại này dài tới 5 mét và nặng khoảng 225 kg. Trên lưng của nó là một chiếc buồm khổng lồ. Các nhà khoa học tin rằng chiếc buồm đó giúp nó điều hòa thân nhiệt. Ban ngày hấp thụ hơi ấm, ban đêm tỏa ra phần nhiệt dư thừa. Vào giữa kỷ Permi, các loài bò sát giống động vật có vú khác bắt đầu tiếp quản hành tinh. Chúng được gọi là nhóm Synapsid. Chúng có hàm cực khỏe và răng nanh sắc bén. Vì đôi chân nằm ngay dưới cơ thể nên chúng có thể đứng thẳng hơn. Nếu bạn ở lại thêm khoảng 20 triệu năm nữa, bạn có thể sẽ thấy thêm nhiều loài Synapsid khác xuất hiện. Trong giai đoạn này, trái đất ngày càng trở nên nóng hơn. Nhiệt độ trung bình toàn cầu tăng lên khoảng 25 độ C. Các vụ phun trào núi lửa liên tục giải phóng khí nhà kính vào khí quyển. Do biến đổi khí hậu, mực nước biển cũng thay đổi không ngừng. Điều này khiến cho sinh vật biển phải tìm cách thích nghi để sinh tồn. Nếu bạn bơi trong đại dương tiền sử khổng lồ, bạn sẽ bắt gặp những con cá mập cổ đại và các loài cá xương nguyên thủy cùng bơi bên cạnh. Khi môi trường tiếp tục thay đổi, nhiều loài sinh vật biển phức tạp hơn xuất hiện rồi biến mất. Đến cuối kỷ Permi, bạn có thể sẽ bắt gặp một loài bò sát khác, Parasaurus. Một cuộc gặp khá thân thiện đấy. Chúng trông như sự kết hợp giữa thằn lằn và heo. Như khác với nhiều quái vật thời tiền sử khác, chúng là loài ăn cỏ, hiền lành. Chỉ dài khoảng 1 mét, với đôi chân trước mạnh mẽ giúp chúng đào bới dễ dàng.
Không lâu sau đó, trái đất lại chứng kiến sự tiến hóa của một loài khác cũng mang dáng dấp của động vật có vú, trông rất đáng yêu. Đó chính là Cynomnathus, thú răng chó cổ đại. Cynomnathus trông giống như một loài thú hậm nhấm khổng lồ, thân dài khoảng 1 mét, săn mồi bằng cách rình bắt những loài động vật nhỏ và côn trùng làm thức ăn. Trong giai đoạn này, các hoạt động núi lửa diễn ra dữ dội, giải phóng khí độc khắp nơi. Các nhà khoa học cho rằng hàm lượng oxy trong khí quyển khi đó chỉ còn khoảng 10% so với hiện nay, trong khi bây giờ tỷ lệ oxy trung bình của trái đất là khoảng 21%. Sống trong môi trường đó, việc hít thở đã trở nên cực kỳ khó khăn. Nhiệt độ tiếp tục tăng cao, đạt mức trung bình khoảng 28 độ C. Thế giới tiền sử xanh tươi rực rỡ ấy đang dần biến thành một chiếc lò nướng khổng lồ. Và như mọi điều tuyệt vời khác, nó rồi cũng đi đến hồi kết. Đáng buồn thay, thời kỳ này kết thúc bằng một thảm họa khủng khiếp chưa từng có. Khoảng 252 triệu năm trước, một cuộc đại tuyệt chủng thảm khốc đã xảy ra. Khoảng 90% các loài sinh vật, cả thực vật lẫn động vật, đều bị xóa sổ hoàn toàn khỏi trái đất. Khoảnh khắc bi thương ấy được gọi là đại tuyệt chủng kỷ Permi. Đây là một trong những sự kiện tuyệt chủng hàng loạt tàn khốc nhất trong toàn bộ lịch sử trái đất. Các nhà khoa học vẫn đang nghiên cứu nguyên nhân gây ra thảm họa này. Hầu hết các giả thuyết đều cho rằng nguyên nhân bắt nguồn từ các vụ phun trào núi lửa khổng lồ. Những đợt phun trào dữ dội bao phủ toàn bộ lục địa, giải phóng lượng tro bụi khổng lồ vào khí quyển, gần như che khuất hoàn toàn ánh sáng mặt trời. Không còn ánh sáng, nhiệt độ toàn cầu nhanh chóng giảm mạnh, thực vật không thể quang hợp và cuối cùng héo tàn. Khi thực vật biến mất, chuỗi thức ăn của động vật cũng sụp đổ chỉ trong thời gian ngắn. Tình hình ngày càng trở nên tồi tệ hơn, bởi trong quá trình phun trào, một lượng khổng lồ khí CO2 được thải ra, khiến nhiệt độ toàn cầu lại tăng vọt trở lại. Không chỉ trở lại mức cũ, mà còn nóng hơn trước kia rất nhiều. Điều đó khiến đại dương khổng lồ mất đi phần lớn lượng oxy. Trong kỷ Permi ngột ngạt ấy, hầu hết sinh vật biển không thể hô hấp và dần tuyệt chủng. Kết quả là hơn 95% các loài sinh vật biển và hơn 70% động vật trên cạn đã bị xóa sổ hoàn toàn. Khi những loài động vật này biến mất trong thảm họa sinh thái thời Permi, suốt 10 triệu năm sau đó, hầu như không có sinh vật nào đủ sức thay thế chúng. Trái đất bước vào một giai đoạn hỗn loạn, với hệ sinh thái trên cạn cực kỳ mong manh và bất ổn trong thời gian dài. Nhưng rồi, đến cuối kỷ Tam Điệp, Trias, những sinh vật mới bắt đầu trỗi dậy. Khủng long và động vật có vú xuất hiện. Thật khó tin rằng, khoảng 66 triệu năm trước, những con khủng long từng thống trị trái đất suốt hơn 200 triệu năm lại đột ngột biến mất. Theo giả thuyết phổ biến nhất hiện nay, một thiên thạch khổng lồ từ không gian đã lao vào trái đất. Cú va chạm tạo ra bụi mù dày đặc, gây ra những cơn mưa axit khủng khiếp, khiến khủng long cùng vô số loài động thực vật khác mất đi nguồn sống và tuyệt chủng. Và rồi, khoảng 60 triệu năm sau đó, những sinh vật biết đi bằng hai chân, tổ tiên của loài người đã xuất hiện.